chưa? Hư đâu à? Cặp múa đầu tiên Minh Long và Yến Dương. Cặp múa thứ hai là hai MC Vũ Thành và Huyền Quế. Cặp múa thứ ba là Thái Thú và dấu chấm hỏi. Ai bình chọn cho cặp múa nào hãy nhắn tin giờ số điện thoại 0918 775 057 sẽ được phần thưởng 50 triệu đồng.